cùng vào bếp làm với. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come. Nguyên liệu hôm nay để em làm nhân bánh cuốn là gồm có là 200g thịt xay, 50g nấm mèo, hạt nêm, đường, bột ngọt, muối, nước mắm, dầu ăn, hành ngò và tiêu. Và đây là những món để em ăn kèm với lại bánh cuốn nha. Có chả hoa, chả tiêu, nem, chả bò, hành phi, nước mắm, gà giá, ngò, rau thơm nha. Mời cả nhà cùng vào bếp làm với em. Trong thời gian chờ bột nở thì em sẽ làm nhân bánh cuốn nha. Em sẽ cho khoảng 1 muỗng hành canh dầu ăn vào. Và em sẽ cho đầu hành vào luôn nha. Sau khi đầu hành vàng và thơm thì em sẽ cho thịt vào. Sau khi thịt săn thì em sẽ cho nấm mèo vào nha. Rồi em sẽ nêm gia vị luôn nha. 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê tiêu và 2 muỗng nước mắm nha. Mình xào mình cho nước mắm vào thì nó rất là thơm. Xào khoảng 2 phút là được nha. Sau khoảng 2 phút thì thịt cũng đã chín rồi nè cả nhà. Giờ em sẽ cho phần tiêu còn lại vô nha. Rồi ít hành ngò vô cho nó thơm. Rồi mình sẽ tắt bếp nè. Sau khi xào nhân xong thì bây giờ em sẽ đi hấp giá nha cả nhà. Em sẽ cho vào xưởng hấp cách thủy nha. Giá này mình hấp nó sẽ ngon hơn là mình trụng nha. Em hấp khoảng 30 giây là. Sau khoảng 30 giây thì giá em cũng đã chín rồi nè cả nhà. Mình vừa chín tới là được nha. Em sẽ chén bánh cuốn bằng chảo nha. Sau khi dầu nóng em sẽ cho dầu ra ngoài. Em sẽ chế bột vào.
hấp dẫn luôn nè, cái bột nó rất là dai dai luôn nè cả nhà, nhìn rất là ngon luôn nha. Bây giờ em sẽ cho ra dĩa nha. Em đã làm xong món bánh cuốn rồi nè cả nhà, nhìn rất là ngon và hấp dẫn luôn cả nhà. Nhìn nè, cái bột nhìn rất là ngon và hấp dẫn luôn nè. Món này mình sẽ ăn kèm với chả nha, giá, rau thơm, hành phi. Mời cả nhà dùng với em. Nếu cảm thấy hay hãy cho em xin một like và một lượt đăng ký. Cả nhà có cách làm hay hơn hãy bình luận bên dưới. Cảm ơn cả nhà, bye bye.